Vâng, và anh có thể chia sẻ tâm sự những cái cơ duyên nào mà anh đến với cây cảnh nghệ thuật, đến với một cái vườn cây bonsai, cây ăn quả bonsai phong phú về chủng loại và có giá trị như thế này. Vâng, cháu chào chú ạ. Nhất là trước mắt chú là một cây hồng xiêm. Thì cháu cũng xin chia sẻ là thứ nhất là sự đam mê của cháu. Báo cáo với chú là ngày xưa là cháu làm nhà nước. Bản thân của cháu là xuất phát từ là người nghề y, người thầy thuốc. Nhưng mà cháu đam mê cây cảnh này là từ năm 2010. Thì đến năm 2012 là cháu quyết định là cháu xin nghỉ nhà nước và cháu ra cháu làm nghề kinh doanh cây cảnh này. Trước tiên thì năm 2012 là một cái bước vào nghề của cháu thì cũng là rất bình thường thôi. Nhưng như chú biết đấy, là cháu cũng nhờ chú từ năm 2012. Thì lúc đấy cháu có một cái động lực là cháu có 10 tác phẩm nhỏ hay 15 tác phẩm cháu làm ra mà chú quay cho cháu là từ sáng đến chiều để cháu bán hết này. Thế đấy là một cái động lực mà nó rất là thúc đẩy cháu là phải bước vào con đường sinh vật cảnh này, nghệ thuật của cây cảnh này. Và từ đấy là cháu có sự đam mê nó cháy bỏng lắm. Thì báo cáo của chú là thời kỳ đầu thì cháu cũng chưa nghĩ đến cái cây ăn quả này đâu. Nhưng mà sau cháu đi cháu nhìn thấy những cái cây ăn quả nó đẹp quá. Thì cháu nảy ra một ý định là thôi là nhà vườn mình phải làm một cái là đặc sản của cây ăn quả này. Thì đến bây giờ là cháu đã xây dựng một cái vườn là rất là phong phú rồi. Và trước mắt chú và quý vị biết rằng là đây là một cây hồng xiêm. Mà cây hồng xiêm này của cháu đến giờ phút này là cháu đã làm hoàn thiện 100% rồi. Đấy. Nó có cái vẻ đẹp là rất là hoàn mỹ. Một cây hồng xiêm mà nó được cái cốt cách thứ nhất là bệ này, được thân này và được tay cành cháu đã xây dựng là phải nói là nó rất cơ bản rồi. Vâng. Đây là một tác phẩm mà cháu đặt tên là Đại Hồng Phúc. Tác phẩm Hồng Xiêm của anh đã đi tham dự những cái triển lãm hoặc trưng bày ở đâu chưa? Dạ, cháu đi triển lãm một vài chỗ rồi chú ạ. Vâng. Đặc điểm là vừa rồi cháu vừa xuống chỗ đường đua F1 đấy. Cây này thì cũng được ban tổ chức đánh giá được giải chú ạ. Vâng, tức là Nó là sự động viên thôi. Festival sinh vật cảnh thủ đô 2024 vừa rồi. 2024 đấy. Vâng. Chúng ta quan sát một cái nét đẹp riêng của cái hồng xiêm. Nếu xét về cái mặt bệ đế, những cái vẻ rễ, những cái u sụn tuổi cao của cây hồng xiêm đã được thể hiện ra rõ rệt. Đấy. Nhiều người đánh giá là cây hồng xiêm này ở cái độ tuổi tầm khoảng độ trên 100. Trên 100 năm. Từ một người chơi bonsai nhỏ cho đến lòng đam mê sưu tập rất nhiều cái dòng cây ăn quả trong sân vườn nhà mình, thì đây là một điểm sáng của khu vực Phúc Thọ và vùng lân cận. Là một người có cái bộ sưu tập cây ăn quả bonsai phong phú nhất, mang đậm nét tất cả các vùng miền, kể cả từ Bắc Trung Nam đều quy tụ về đây, những cái dòng cây của ba miền. Chúng tôi đến thăm mà thực sự đánh giá đây là một trong những cái vườn tiêu biểu trong khu vực. Vâng, không chỉ có những cây mà dòng ăn quả vú sữa, còn có những cái dòng cây khác, ví dụ như là kể cả hồng xiêm, đào tiên, chay, mít, ổi. Đấy. Còn rất nhiều, ví dụ như xoài và những cây nhãn. Tôi không thể bỏ qua một cái bệ cây vú sữa mà anh Mạnh Cường cũng có những cái chia sẻ với chúng ta. Trước mắt một cây vú sữa mà cái bệ nó nổi cộn lên một cái nét đẹp, và các cái vẻ rễ chạy xung quanh tỏa ra trên mặt đất, như là như anh em vẫn còn vui gọi là mặt đồng hồ đấy. Vâng, báo cáo chú, vâng. Đây là một tác phẩm vũ sữa mà cháu đã xây dựng 6 năm trời rồi. Tất cả những tay cành của cháu bây giờ là hình là không có, cháu không đi dây. Cây này là cháu làm theo cái tán vít chú ạ. Vâng. Những cây nào ra cho tán vít thành một tán ô tròn rất đẹp. Và năm nay hiện tại thì cháu đã để quả rồi. Thì là chú sẽ zoom quả lại để cho quý vị thưởng thức cây vũ sữa này. Cây vũ sữa này thì báo cáo chú tuổi đời thì cháu cũng chưa biết được bao nhiêu. Nhiều người hỏi cháu là tuổi đời. Đấy.
Nhưng mà cây này theo cháu thì đánh giá là tuổi đời nó không dưới 100 tuổi đâu. Chắc chắn là điều đấy. Cái thứ hai là cái cây này nếu mà đúng khuôn viên vườn nhà ai mà rộng lớn mà để làm thành một cái quả đồi cho lên ý, thì cây này tuyệt vời. Đẹp quá. Đẹp. Cây này được cái là không sâu xia, không có một tí sẹo xiếc nào ở Vâng. trong, rất là ngắn. Bây giờ tôi lùi ra xa để chúng ta ngắm tổng thể của một cái bóng vú sữa, tán rất tròn và đều. Đấy. Sau 6 năm tạo tác thì anh Mạnh Cường đang sở hữu một tác phẩm vú sữa với cái bóng tương đối là hoàn hảo. Cái này báo cáo với chú là không phải là cây nhỏ đâu bạn, tán rộng tròn đều phải 5 mét đấy chú ạ. Đường kính của tán Đường kính của tán là 5 mét. 5 mét. 5 mét tròn đều. Thế có thể anh cung cấp thêm một cái đường vanh của cái cổ thân kia không? Vanh cổ thân này được tầm khoảng 260. 260. 240 này, ngày trước đo là 247. Nhưng mà cách đây 3 năm rồi. Bây giờ nó phải 250 là chắc chắn rồi. Vâng. Bởi Rất vì đây tuyệt cháu vời. cũng đo chú, nếu mà đường kính đấy ạ. Nó đo thôi. 2, 4, 6, nó tầm 70, hơn 70. 70 hơn 70 thì 37 21, thế là quãng độ cho là 25 26 đi. Đấy. Đấy. Nó 240. Thế và những cái mạch rễ chúng ta nhìn thấy nó tỏa ra rất đều các phía. Và cái hiện trạng này chúng tôi đứng đây chú nhìn thấy rồi, để chú zoom ra. Rất nhiều đấy. Đấy, đây là cái đấy, anh bỏ tay ra, vâng. bỏ tay ra để cho lá nó tự nhiên, tôi zoom quả đây, cái quả rất to rồi các bác nhìn thấy không? Đấy. Rồi. Cháu xin giới thiệu với chú với lại quý vị yêu cây là đây là một tác phẩm ổi. Đây là cây ổi ta. Thứ nhất là cháu xin giới thiệu đấy, chú cho em xem là khi nó nảy lộc lên là lá nó sẽ đỏ. Cây này đặc điểm cái là lá rất đẹp. Đấy, cái thứ hai là quả là ổi lòng đỏ. Ổi mỡ, quả lòng đỏ rất là đẹp. Cái cây ổi này thì cháu cũng xây dựng được một vài năm nay rồi. Tất cả những tay cành này bây giờ cháu là bỏ hết dây rồi, không có cái gì là đã hoàn thiện 100% rồi. Và tác phẩm ổi này thì cháu cũng đã lên đá. Đấy. Cháu cũng đã ký đá. Tất cả những màu đá này là cháu chọn là nó phải có đồng hành với lại cái da ổi này. Vâng. Rất là hay. Nó theo cái gu, theo cái gu của màu da vỏ của cây ổi. Cây ổi này thì tán trải dài ra tầm khoảng 5 mét chú ạ. Đấy. Thứ nhất là cây này là một thân, nó cột kèo với nhau, tất cả nối từ bên này sang bên này. Đấy. Tất cả các bạn cứ nghĩ là cây này có thể xem video bảo ghép nhưng không phải ghép. Đấy, chú soi trực tiếp với cháu là từ trên cái này cột kèo này, từ cái hết. thân này sang thân bên này. Đấy. Là có cái cầu nối. Đó, cầu nối hết ạ. Và trên này thì cũng tạo những cái cột kèo trên này. Báo cáo với chú đã được Dính cái là rồi. từ ngày cháu về là nu nó mọc rất là nhiều. Những cái nu này là càng ngày càng to, càng quý chú ạ. Một cây ổi ta mà phải nói là cháu rất là tâm đắc với cây ổi này. Vâng, thực ra ổi thì nếu mà chỉ đánh giá về cái màu vỏ thôi thì không đủ để nói lên cái tuổi của cây. Bởi vì ổi nó sẽ bong vỏ. Vâng. Đấy, hết cái đợt vỏ già này là tự nó bong thì trở thành cây nó lại gần như non. Nhưng để đánh giá cây ổi mà có tuổi lớn hay không ấy, là chúng ta đánh giá vào cái điểm này. Đấy. Là một, lu cục gai góc và cái đường gân của nó. Đấy, nó không phải là trơn tru nhẵn nhụi đâu. Nó sẽ trở thành những cái nếp nhăn này, Vâng. những cái nổi cộn lên như vậy này. Đấy là để đánh giá tuổi cây ổi cao hay thấp. Chứ còn nếu đánh giá vỏ thì cây này cũng như là cây tường vi, cũng như là cây du chẳng hạn, nó thay đổi vỏ thì chúng ta không đánh giá được. Rất đẹp. Và cái đặc biệt nhất như chúng ta vừa nghe anh Mạnh Cường giới thiệu, mỗi một lần trổ lộc, đứng ngắm những cái lộc non của cây ổi nó cứ đỏ như này. Vâng, thích lắm chú ạ. Và khi quả chín bổ ra trong ruột lại lòng đào. Lòng đào đỏ. Đó là cái mà chúng ta cảm thấy rất thích. Rất nhiều người gọi là đánh giá tác phẩm ổi này trong cái khu vực xứ Đoài, Phúc Thọ, Sơn Tây, Thạch Thất. Quanh cái khu vực này thì đây là một trong những cái cây mà nhiều người đến tham quan phải trầm trồ, phải đánh giá là có những cái giá trị rất cao. Vâng, bây giờ chúng ta cùng nhau thưởng thức nét đẹp của một cây nhãn.
bonsai tại vườn anh Mạnh Cường, ở làng Thư Trai, xã Phúc Hòa, Phúc Thọ, Hà Nội. Một cái ngạc nhiên nhất là khi tôi về thăm vườn thì đúng cái độ cây nhãn trổ lộc. Ngoài những cái chùm lá già bánh tẻ rồi thì chúng ta vẫn thấy cây nhãn đưa ra những cái lộc non màu đỏ rất là hấp dẫn. Đấy. Báo cáo chú, đây là một cây nhãn ta, cây nhãn ở miền Bắc nhà mình. Đấy, một cây nhãn ta mà cháu đã lên chậu cũng phải được chục năm nay rồi chú ạ. Và Để cháu xây dựng cái cành này từ ngày xưa là cắt cụt đến đây xây dựng cái cành này. đấy, Cháu hy vọng tức là từ lúc mình cắt nó còn mới có cái cút thôi đấy. Vâng. Thế mà nó ra mầm và lớn được như thế này. Đấy. Cây này cháu hy vọng là từ sang năm là có những năm nó ra trổ quả rồi đây, nhưng mà cháu chưa cho ra quả thôi. Bởi vì là cây này là phải để cho nó to hết cành này cho ra quả thì nó mới đẹp. Xây dựng Lộc đẹp quá. đẹp quá thôi. Được cái nhãn nó cũng khỏe chú ạ. Và Nhãn đã lên chậu rồi xong mà khỏe. cái đường thân của nó đảo chiều, Vâng. dáng siêu rất là đẹp. Đây chúng ta thấy cái dáng của nó dáng siêu bên này, nhưng mà bên này nó lắc này, nó lắc, nó đảo chiều. Đấy, chứ nó không ươn cây. Chú ạ, xây dựng một cây nhãn này cũng đã lâu lắm đây. Tất cả ngày xưa cắt cụt đến đây chú ạ. Đây là cành mới đấy, cành cháu xây dựng. Và Đấy. cái Cành vết này cắt, vết cành này cắt cắt. thân này. Đấy. Cắt Thế thân mà nó chính mọc này. được một cành uốn lên đây, Rồi. một cành tạt sang đây. Đấy. Vết cắt cũng gần hết rồi. Ok, quá đẹp nha. Trong số những cây ăn quả bonsai tại vườn anh Mạnh Cường, chúng ta không thể bỏ qua một loại cây cũng là cây ăn quả, bởi vì quả trái cây chòi mòi này cũng ăn được. Một cây chòi mòi đang ở cái tốc độ có thể dùng cái từ gọi là siêu trái. Đây. Khi mà ở cái độ trái chín từ phớt hồng cho đến đen thì đó là cái độ đẹp nhất của cây chòi mòi. Trên sẽ không còn cái lá nào nữa, mà chúng ta chơi những cái chùm nó như là chùm cà phê, chùm hạt tiêu, nhìn rất đẳng cấp luôn.